thư tủy là bệnh như thế nào? Ung thư tủy là gì? Tủy xương là nhà máy sản xuất tế bào máu nằm bên trong các xương xốp. Ung thư tủy xảy ra khi các tế bào tại đây đột biến và tăng sinh mất kiểm soát. Thay vì tạo ra các tế bào máu khỏe mạnh như hồng cầu, bạch cầu, tiểu cầu, chúng lại tạo ra các tế bào ác tính. Các dạng phổ biến như đa u tủy xương, nghĩa là ung thư của tế bào plasma, dòng bạch cầu lympho B giúp sản xuất kháng thể, bạch cầu cấp mãn, ung thư của các tế bào máu chưa trưởng thành. Cơ chế của ung thư tủy là một chuỗi sai lệch từ mức độ phân tử đến hệ thống. Đột biến di truyền tế bào. Mọi chuyện bắt đầu bằng một hoặc nhiều đột biến trong DNA của một tế bào gốc tạo máu. Các gen tiền ung thư bị kích hoạt thành gen ung thư. Các gen ức chế khối u bị vô hiệu hóa. Hệ quả là tế bào không còn tuân theo chu trình chết tự nhiên mà cứ thế nhân bản vô hạn, sự chiếm hữu không gian và nguồn lực. Các tế bào ung thư tăng sinh quá nhanh, chúng xâm chiếm toàn bộ không gian trong tủy xương, chèn ép dòng máu bình thường. Khi tế bào ác tính chiếm chỗ, tủy không còn không gian để sản xuất hồng cầu, gây thiếu máu, bạch cầu khỏe mạnh gây suy giảm miễn dịch và tiểu cầu gây xuất huyết. Trong bệnh đa u tủy xương, các tế bào plasma ác tính tiết ra các cytokine kích thích các tế bào hủy xương hoạt động quá mức. Xương bị ăn mòn, tạo ra các lỗ hổng, tổn thương tiêu xương, dẫn đến gãy xương bệnh lý và giải phóng canxi vào máu gây tăng canxi huyết. Thay vì sản xuất kháng thể có lợi, các tế bào ung thư sản xuất một loại protein vô dụng gọi là protein M. Protein này tích tụ trong máu và nước tiểu, có thể gây đặc máu hoặc làm tắc nghẽn các ống thận, dẫn đến suy thận. Trong y khoa, các bác sĩ thường dùng chữ cái CRAP để tóm tắt các biểu hiện do cơ chế sinh lý trên gây ra. C là calcium elevation, tăng canxi máu do hủy xương. R. Renal insufficiency, suy thận do protein lạ gây tắc. A. Anemia, thiếu máu do tủy bị chiếm chỗ. Và B. Bone lesions, tổn thương xương, đau xương. Phần lớn các loại ung thư tủy, đặc biệt là đa u tủy xương, hiện nay vẫn chưa thể khẳng định là chữa khỏi hoàn toàn 100%, nhưng đã có thể kiểm soát tốt như một số bệnh mãn tính. Y học hiện nay không còn chỉ dựa vào hóa trị truyền thống, mà còn có các vũ khí mới bao gồm liệu pháp tế bào CAR-T. Đây là đỉnh cao của y học cá thể hóa. Các bác sĩ lấy tế bào miễn dịch của chính người bệnh, huấn luyện chúng trong phòng thí nghiệm để nhận diện và tiêu diệt tế bào ung thư tủy, sau đó truyền ngược lại cơ thể. Kết quả cho thấy tỷ lệ đáp ứng rất cao, ngay cả với những ca đã kháng các loại thuốc. Kháng thể đơn dòng và kháng thể đặc hiệu kép. Những loại thuốc này hoạt động như một chiếc móc khóa. Một đầu nắm chặt tế bào ung thư, đầu kia nắm chặt tế bào miễn dịch để kéo chúng lại gần nhau và tiêu diệt khối u. Tiếp theo là ghép tế bào gốc, ghép tủy, vẫn là tiêu chuẩn vàng cho những bệnh nhân đủ điều kiện sức khỏe để làm mới lại hệ thống tạo máu. Thời gian sống của bệnh nhân đã cải thiện đáng kể so với 10 năm trước. Trước đây, thời gian sống trung bình thường chỉ dao động từ 2 đến 3 năm. Hiện nay, rất nhiều bệnh nhân đa u tủy xương có thể sống trên 7 đến 10 năm, thậm chí lâu hơn nếu đáp ứng tốt với các phác đồ điều trị. Giai đoạn sớm nếu phát hiện ở giai đoạn khu trú, chỉ một khối u đơn độc thì tỷ lệ sống sót sau 5 năm có thể đạt tới 75%. Tại sao lại khó chữa khỏi dứt điểm? Dù có nhiều thuốc mới, ung thư tủy vẫn rất lì lợm vì sự kháng thuốc. Tế bào ung thư tủy có khả năng biến đổi gen rất nhanh để né tránh thuốc. Tế bào gốc ung thư. Một số ít tế bào ung thư có thể đi ngủ và ẩn nấp sâu trong tủy xương,
chờ cơ hội để tái phát sau khi đợt điều trị kết thúc. Hệ miễn dịch suy yếu. Bệnh tác động trực tiếp vào cơ quan tạo ra hàng rào bảo vệ cơ thể, khiến việc phục hồi hoàn toàn trở nên khó khăn. Chi phí để điều trị gồm có xét nghiệm chẩn đoán 2 đến 5 triệu khi có bảo hiểm. Nếu không có bảo hiểm là 5 đến 10 triệu. Hóa trị và thuốc đích mỗi đợt là 5 đến 20 triệu có bảo hiểm. Không có bảo hiểm là 40 đến 100 triệu. Ghép tế bào gốc tự thân có bảo hiểm là 100 đến 200 triệu. Chi phí tự túc là 200 đến 400 triệu. Ghép tế bào gốc đồng loài có bảo hiểm 400 đến 600 triệu. Chi phí tự túc là 800 triệu đến 1 tỷ 2. Và điều trị duy trì hàng tháng là có bảo hiểm từ 4 đến 8 triệu. Tự túc là 20 đến 50 triệu. Đấy, để điều trị ổn định, trung bình 1 ca phải chi tốn 200 đến 500 triệu cho năm đầu tiên nếu có bảo hiểm hỗ trợ. Và nếu không có bảo hiểm, chi phí có thể lên tới hàng tỷ đồng, nhưng vẫn rẻ hơn nếu đi nước ngoài thì thường là 8 đến 10 tỷ. What is bone marrow cancer? Bone marrow cancer occurs when cells in the bone marrow, the factory inside bones that produces blood, mutate and grow out of control. Instead of producing healthy blood cells, they create malignant ones. Common types: multiple myeloma, cancer of the plasma cells, white blood cells that produce antibodies, leukemia, cancer of the immune blood cells. The disease develops through the sequence of molecular and systemic failures. Genetic mutation. It begins with mutations in the DNA of hematopoietic stem cells. Proto-1 genes are activated and tumor suppressor genes are deactivated, leading to infinite cell replication. Malignant cells multiply repeatedly, crowding out healthy space. This prevents the production of red blood cells, healthy white blood cells, and platelets. Cancerous plasma cells secrete cytokines that overstimulate osteoclasts. This creates lytic lesions, leading to fractures and high blood calcium. Abnormal protein production. These cells produce protein, monoclonal protein, which is useless for immunity. This protein can thicken the blood or clog the kidneys, leading to renal failure. Is it curable with modern medicine? As of 2026, for most times, medicine cannot yet claim a 100% permanent cure, but it can be managed as a chronic disease. CAR T-cell therapy, reprogramming the patient's own immune cells to hunt and kill cancer cells. Specific antibodies, drugs that act like a bridge, grabbing a cancer cell with one hand and an immune cell with the other to force a confrontation. Stem cell transplant, remaining the gold standard for resetting the blood forming system. So what about treatment cost in Vietnam? Diagnostic tests and chemo-targeted drugs, autologous stem cell transplant, allogeneic stem cell transplant, maintenance therapy. So if you have insurance, estimated around 200 to 500 million Vietnamese dong. But if you don't have
insurance, you have to pay even billion, something like 5 or 6 billion. And if you want to fly to overseas for treatment, at least you have to spend 8 billion or 10 billion or even more. And monthly, you have to spend 20 to 50 million Vietnamese dong for maintenance therapy. It costs you like around 300,000 to 500,000 or even more than this US dollar for treatment. And what about the stem cells? Putir can make in Vietnam to help this guy to recover after he taken 1 year stem cells Putir from Riway. Let's see. And you absolutely can compare the cost, and the very simple, and you no need to traveling to anything, anywhere. Just believe it and take it. Good luck to you. And congratulations, this guy. Because he trusts, so he recovered. Thank you for your attention. What is bone marrow? So the bone marrow is found in our bones. It's found on the inside cavity of our bones. It's most prevalent in the long bones and large bones. So the largest marrow reservoirs in the body would be in like the humerus, the femurs, and the pelvis, and some in the sternum. The bone marrow it's like a reticular bone, so it's kind of lacy or porous, and in that matrix structure is where our blood cells are made. So that's the primary responsibility of the bone marrow. It's our blood-making system. So all of our blood cells are made in the bone marrow. So red blood cells, white blood cells, and platelets are made there. And then we find the precursor cells of those cells in the bone marrow as well. So precursor stem cells for platelets, red blood cells, and white cells. And so it's found all over the body. The bone marrow itself is just full of these baby cells and stem cells that make our blood system. And that tissue is very fatty because it's really energy rich, and those cells need a lot of energy. And so there's a lot of fat in the bone marrow.